Sát thủ sông nước. Loài cá lạ nhất Cà Mau. Loài cá này vừa biết bơi, vừa biết bò, vừa biết leo cây. Không mẹ. Rồi, chụp hình mẹ hả? Mẹ cây me kia kìa. Mẹ anh cửa hồng nghe trái nhóc á, trời cái mẹ này đẻ hai mấy ký rồi. Quay con mấy ký gì cho. Quay cá thần loại. Cái mẹ bên cửa hồng trái.